Trong vòng vài thập kỷ, một trung tâm sản xuất mạnh mẽ đã bùng nổ tại thành phố này ở miền Bắc Việt Nam. Hàng ngàn hecta đất đã được khai hoang từ biển để xây dựng một khu kinh tế mới và một cảng nước sâu, được xử lý để xuất nhập khẩu hàng trực tiếp đến Mỹ. Ngày nay, Hải Phòng là một trong những cảng bận rộn nhất thế giới, xuất khẩu khoảng gần 30 tỷ hàng hóa. Đây là cách Hải Phòng trở thành tâm điểm tăng trưởng của Việt Nam và cũng là cách Hải Phòng vươn lên trong mối quan hệ phức tạp về kinh tế giữa Mỹ và Trung Quốc. Câu chuyện tham khảo những con số và những phân tích trên tạp chí Phố World. Trước hết, hãy nói về địa lý của Hải Phòng. Hải Phòng nằm ở đông bắc của Việt Nam, thuộc vùng đồng bằng sông Hồng và là cửa ngõ ra biển lớn nhất của miền Bắc. Hải Phòng ngoài phần đất liền còn sở hữu một hệ thống đảo và quần đảo tự nhiên phong phú như quần đảo Cát Bà rất nổi tiếng hay là đảo Bạch Long Vĩ, đóng vai trò như những tấm lá chắn tự nhiên cho các cảng biển. Hải Phòng là một nơi có lịch sử lâu đời, gắn liền với sự hình thành và phát triển của dân tộc. Thời nhà Nguyễn, Hải Phòng bắt đầu được chú trọng vì vị trí chiến lược của mình. Vua Minh Mạng đã cho thành lập Hải Phòng Trấn để kiểm soát vùng ven biển và phòng thủ trước các thế lực bên ngoài. Tên gọi Hải Phòng có ý nghĩa là phòng thủ vùng biển, thể hiện rõ vai trò quân sự của khu vực này thời bấy giờ. Đến năm 1888, thực dân Pháp đã chính thức biến Hải Phòng trở thành một thành phố ngang hàng với Hà Nội và Sài Gòn. Đây cũng là thời kỳ Hải Phòng phát triển mạnh mẽ, trở thành một cảng biển quan trọng, thành nơi trung chuyển hàng hóa lớn bậc nhất miền Bắc. Người Pháp muốn xây dựng Hải Phòng trở thành một thương cảng hiện đại để cạnh tranh với những cảng lớn khác trong khu vực như là Hồng Kông hay là Singapore. Họ đầu tư vào Hải Phòng, hệ thống hạ tầng cảng biển, xây dựng các bến cảng, phát triển giao thông như đường sắt Hà Nội - Hải Phòng được hoàn thành vào năm 1902 để kết nối cảng với các vùng nội địa, từ đó tối ưu việc khai thác tài nguyên và vận chuyển hàng hóa. Hải Phòng cũng là nơi thực dân Pháp đặt các xưởng đóng tàu và sửa chữa tàu chiến. Với vị trí gần Vịnh Bắc Bộ, Hải Phòng còn là nơi neo đậu của hạm đội Pháp ở Đông Dương, giúp họ duy trì sự hiện diện quân sự ở Đông Nam Á và đối phó với các đối thủ cạnh tranh như là Anh, Nhật vào thời điểm đó. Trong thành phố, họ quy hoạch Hải Phòng theo kiểu phương Tây với các khu phố Pháp, nhà hát lớn, ngân hàng, nhà thờ và những công trình công cộng khác. Những con đường thẳng tắp, những khu phố thương mại sầm uất và các nhà máy được xây dựng ở Hải Phòng vào thời kỳ này đều nhằm mục đích biến thành phố trở thành một biểu tượng cho sự khai sáng của thực dân Pháp ở Đông Dương. Đồng thời, việc phát triển Hải Phòng cũng giúp người Pháp củng cố quyền kiểm soát đối với người dân địa phương, biến nơi đây trở thành một trung tâm giao thoa văn hóa Pháp Việt. Sau này, trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, Hải Phòng là một trong những mục tiêu đánh phá ác liệt nhất. Vì là cảng biển lớn, lại có vị trí chiến lược, Hải Phòng thường xuyên bị không quân và hải quân địch tấn công. Đặc biệt trong chiến tranh phá hoại của Mỹ, Hải Phòng bị ném bom hàng nghìn lần, nhưng người dân nơi đây vẫn kiên cường bám trụ, vừa sản xuất, vừa chiến đấu. Còn ngày nay, hãy nói về cảng Hải Phòng. Cảng Hải Phòng chính là cửa ngõ lớn nhất của miền Bắc Việt Nam để ra với thế giới. Cảng Hải Phòng có một vị trí đắc địa khi mà thành phố Hải Phòng có bờ biển dài khoảng 125 km, lại gần các tuyến hàng hải quốc tế nên rất thuận lợi để kết nối với những nước lớn như là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, thậm chí xa hơn như là châu Âu hay là Mỹ. Hơn nữa, Hải Phòng chỉ cách Hà Nội khoảng 120 km, được kết nối với thủ đô bằng đường cao tốc hiện đại, quốc lộ và cả đường sắt, nên việc vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh phía Bắc ra cảng cực kỳ nhanh gọn. Hải Phòng cũng được bao bọc bởi một hệ thống sông ngòi dày đặc thuộc lưu vực sông Thái Bình với các con sông lớn như là sông Cấm, sông Lạch Tray hay là sông Van Úc. Những con sông này không chỉ đóng vai trò quan trọng trong giao thông đường thủy mà còn tạo điều kiện để xây dựng các bến cảng nội đô. Hệ thống sông ngòi này còn giúp kết nối Hải Phòng với các tỉnh lân cận qua đường thủy nội địa, tạo điều kiện vận chuyển hàng hóa như là nông sản, thủy sản từ nội địa ra cảng để xuất khẩu. Các sông ở Hải Phòng lại ít bị ảnh hưởng bởi lũ lụt nghiêm trọng nhờ nằm ở vùng hạ lưu, đảm bảo hoạt động giao thông đường thủy ổn định quanh năm. Mỗi năm, cảng xử lý khoảng 130 triệu tấn hàng hóa, trong đó có tới 5,7 triệu đơn vị container, chiếm khoảng 30% tổng lượng container của cả nước. Để hình dung, cứ 10 container đi qua các cảng biển của Việt Nam thì có 3 cái đi qua Hải Phòng. Riêng cảng Lạch Huyện, từ khi hoạt động vào năm 2018, đã xử lý hơn 1,5 triệu đơn vị container mỗi năm, giúp giảm tải các bến cảng cũ ở trong nội thành. Một trong những lợi thế lớn nhất của cảng Hải Phòng là khu vực Lạch Huyện, nơi có độ sâu tự nhiên rất lý tưởng để xây dựng cảng nước sâu. Vùng nước giữa đảo Cát Hải và đảo Cát Bà, nơi đặt cảng Lạch Huyện, có độ sâu tự nhiên từ 2 đến 14 mét và sau khi nạo vét đã đạt được mức là -14 mét
đủ để đón các tàu container siêu lớn. Ngoài độ sâu, vùng nước ở lạch huyện còn rộng, ít bị ảnh hưởng bởi sóng lớn hay bão mạnh, nhờ nằm trong khu vực được che chắn tự nhiên bởi các đảo như Cát Hải và Cát Bà. Điều này giúp các tàu ra vào an toàn hơn, giảm rủi ro tai nạn và đảm bảo hoạt động ổn định ngay cả trong mùa mưa bão. Nhờ các hệ thống cảng tại Hải Phòng mà kim ngạch xuất nhập khẩu qua thành phố này đạt gần 30 tỷ đô la Mỹ, tương đương 20% cả nước. Tổng sản phẩm trên địa bàn ước tính đạt khoảng 18 tỷ đô la Mỹ, tức là còn cao hơn GDP của cả nước Lào. Tốc độ tăng trưởng kinh tế ở đây cũng ấn tượng, thường là vượt cao hơn mức của cả nước. Cảng còn kéo theo sự phát triển của hàng loạt những khu công nghiệp như là Đình Vũ, Cát Hải, V-Ship Hải Phòng, thu hút hơn 700 dự án FDI với tổng vốn đầu tư trên 25 tỷ đô la Mỹ. Chưa kể, hệ thống cảng Hải Phòng tạo việc làm cho khoảng 50.000 lao động trực tiếp và hàng trăm nghìn người khác làm việc trong các ngành liên quan như là vận tải, logistics. Ngành logistics ở Hải Phòng với hơn 1.500 doanh nghiệp đang hoạt động cũng đóng góp rất lớn vào kinh tế. Nhìn rộng hơn, hệ thống cảng ở Hải Phòng còn đóng vai trò quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế cảng biển của Việt Nam. Từ đây, có thể kết nối tới hơn 40 tuyến vận tải quốc tế, kết nối với hơn 100 cảng lớn trên thế giới như Rotterdam, Los Angeles hay Thượng Hải. Nhờ đó, Hải Phòng không chỉ giúp hàng Việt Nam đi xa mà còn hỗ trợ thực hiện các hiệp định thương mại tự do, tăng sức cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Tạp chí Forward đã phân tích về câu chuyện cảng Hải Phòng trong chiến tranh thương mại Mỹ-Trung. Theo tạp chí này, Hải Phòng đã nhanh chóng trở thành trung tâm xuất khẩu với gần 30 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Nhưng hiện tại, cuộc chiến thương mại mới của ông Donald Trump có thể đe dọa sự tăng trưởng này. Khi ông Donald Trump áp đặt thuế quan lên Trung Quốc, nhiều công ty lớn như LG và Pegatron đã chuyển một phần sản xuất từ Trung Quốc sang Việt Nam để tránh thuế. Các khu công nghiệp rộng lớn được xây dựng, thu hút hàng trăm công ty, bao gồm những tập đoàn lớn như Foxconn. Nhờ dòng vốn đầu tư này, cơ sở hạ tầng cũng được mở rộng mạnh mẽ, với cảng nước sâu mới và tuyến cao tốc nối trực tiếp đến Thâm Quyến, giúp thúc đẩy thương mại khu vực. Quan hệ giữa Hải Phòng và Thâm Quyến nói riêng cũng như Trung Quốc nói chung về cảng và xuất khẩu hàng hóa là một phần quan trọng trong mối quan hệ thương mại giữa hai nước, đặc biệt nhờ vào vị trí địa lý chiến lược và sự phát triển mạnh mẽ của cả hai thành phố trong lĩnh vực cảng biển và logistics. Thâm Quyến nằm ở phía nam của Trung Quốc, là một trong những trung tâm kinh tế lớn nhất của nước này, nổi tiếng với các khu vực cảng. Đây là một trong những cảng biển lớn trên thế giới về sản lượng container, có thể nói là lớn thứ 3 trên thế giới, xử lý khoảng 30 triệu đơn vị container mỗi năm. Thâm Quyến còn đóng vai trò quan trọng, đó là cửa ngõ xuất khẩu hàng hóa của Trung Quốc, đặc biệt các mặt hàng như là điện tử, dệt may, đồ gia dụng và máy móc. Rất nhiều trong số đó được xuất sang Việt Nam và ngược lại. Cả Hải Phòng và Thâm Quyến đều nằm trên các tuyến hàng hải quốc tế quan trọng của khu vực Biển Đông, nên việc kết nối giữa hai cảng này diễn ra thường xuyên và hiệu quả. Thời gian vận chuyển đường biển từ Thâm Quyến về Hải Phòng chỉ khoảng 3 đến 5 ngày, nhanh hơn nhiều so với các tuyến đi châu Âu hay Mỹ, giúp tiết kiệm chi phí và thời gian của doanh nghiệp. Theo những số liệu gần đây, kim ngạch song phương giữa Việt Nam và Trung Quốc năm 2023 đạt khoảng 171 tỷ đô la Mỹ, trong đó Hải Phòng đóng góp một phần đáng kể nhờ vai trò cửa ngõ của miền Bắc. Còn theo tạp chí Forward, sự bùng nổ sản xuất giúp nền kinh tế của Hải Phòng tăng trưởng mạnh mẽ và tốc độ thường cao hơn tốc độ của cả nước. Đặc biệt, thương mại với Mỹ tăng vọt, giúp Việt Nam từ vị trí thứ 6 vươn lên thành quốc gia có thặng dư thương mại lớn thứ 3 với Mỹ, vượt qua cả Đức. Tuy nhiên, điều này cũng làm dấy lên cáo buộc rằng các công ty Trung Quốc đang lợi dụng Việt Nam để tránh thuế quan của Mỹ. Việc ông Trump đã tái đắc cử và tiếp tục chính sách thuế quan cứng rắn khiến các doanh nghiệp tại Việt Nam cũng phải đối mặt với nhiều rủi ro do sự không chắc chắn về chính sách trong tương lai. Tuy nhiên, trong dài hạn, Việt Nam vẫn có thể tận dụng các hiệp định thương mại với hơn 25 quốc gia để chuyển hướng xuất khẩu. Cơ sở hạ tầng tại Hải Phòng vẫn tiếp tục được mở rộng với những bến cảng mới và tuyến đường sắt kết nối với Trung Quốc dự kiến hoàn thành vào năm 2030. Các chuyên gia nhận định rằng để đối phó với tình trạng mới, chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ phải trở nên linh hoạt hơn thay vì chỉ tập trung vào chi phí thấp. Nếu các công ty có thể điều chỉnh sản xuất nhanh chóng giữa các quốc gia như Trung Quốc, Việt Nam và Mexico, họ sẽ giảm thiểu rủi ro từ chính sách thuế quan bất ổn. Điều này có thể giúp Việt Nam duy trì đà phát triển ngay cả khi phải đối mặt với chính sách thương mại cứng rắn từ Mỹ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.